Chào mừng các bạn đã quay trở lại với căn bếp nhỏ của góc nhà mẹ Chip. Nếu như gạo tẻ là loại nông sản phổ biến ở các nước nhiệt đới gió mùa như Việt Nam, Thái Lan, thì yến mạch là một loại ngũ cốc được trồng rất nhiều ở các vùng khí hậu ôn đới. Mỹ, Úc và Nga là những nước có sản lượng yến mạch nhiều nhất trên thế giới hiện nay. Đây là một cánh đồng yến mạch ở bang Ohio của Mỹ. Và mùa hè vào tháng 6, tháng 7 chính là mùa thu hoạch loại ngũ cốc này. Với những cánh đồng rộng cả hàng hecta như thế này, thì người nông dân Mỹ sử dụng nhiều chiếc máy gặt đập liên hoàn để có thể thu hoạch hết số yến mạch trên cả cánh đồng trong vòng một ngày. Thường ngay cạnh cánh đồng hay có những nhà kho hoặc xưởng chế biến được dựng lên, và yến mạch hay các nông sản khác sau khi thu hoạch xong được đem về kho để cất giữ hoặc chế biến thành những sản phẩm khác. Đây là quy trình sản xuất của nhiều nông dân ở đây, vừa tiết kiệm thời gian và tiết kiệm được nhiều chi phí vận chuyển khác. Sau khi được thu hoạch, thân và lá của yến mạch sẽ được phơi khô tại chỗ trên cánh đồng. Sau đó một chiếc máy sẽ cuộn chúng lại thành những cuộn rơm đẹp mắt như thế này. Những cuộn rơm này sẽ được làm thức ăn cho gia súc vào mùa đông và còn làm phân xanh để bón cho cây trồng. So với các loại ngũ cốc khác thì yến mạch có giá trị dinh dưỡng vượt trội hẳn với gần 20 khoáng chất và các vitamin, trong đó nổi trội là sắt, calcium, omega, axit folic và đặc biệt vitamin A. Chính vì vậy, yến mạch được xem là một siêu thực phẩm trong quá trình thúc đẩy tiêu hóa, hỗ trợ vóc dáng, bảo vệ tim mạch, cải thiện khả năng miễn dịch và đào thải độc tố trong cơ thể. Yến mạch ngày càng được sử dụng rộng rãi và được dùng để chế biến nhiều món ăn ngon như sữa chua, sinh tố, bánh quy và các đồ ăn vặt. Hôm nay góc nhà mẹ Chip sẽ giới thiệu đến các bạn 2 món sữa được làm từ yến mạch rất thơm ngon và dinh dưỡng cho cả nhà. Đầu tiên là món sữa yến mạch hạnh nhân. Mình sẽ ngâm 70g yến mạch và 70g hạt hạnh nhân vào nước ấm từ 30 phút đến 1 tiếng. Cách ngâm này sẽ giúp kích hoạt lượng chất dinh dưỡng có trong các nguyên liệu, vì thế món sữa của chúng ta sẽ có chất lượng thơm ngon hơn. Yến mạch và hạnh nhân sau khi ngâm xong cần được rửa sạch phần chất nhớt, sau đó lần lượt cho vào máy sinh tố và xay nhuyễn cùng với nước lọc. Sau khi xay xong, yến mạch và hạnh nhân sẽ được cho vào một thố và chúng ta sẽ dùng rây hoặc túi lọc để lọc lấy phần sữa. Bạn có thể kết hợp sữa yến mạch với nhiều loại thực phẩm như sữa yến mạch với chuối, sữa yến mạch với mè đen hay sữa yến mạch với hạt chai. Tất cả các sự kết hợp này đều rất tốt cho người già, em bé và đặc biệt là phụ nữ mang thai. Sau khi lọc xong lần thứ nhất, phần yến mạch vẫn còn nhiều chất dưỡng, vì vậy ta sẽ pha thêm 1 lít sữa tách béo vào phần bã và tiếp tục lọc lần thứ hai. Yến mạch và hạnh nhân vốn đã chứa đựng hàm lượng chất béo rất cần thiết, vì vậy nếu muốn dùng sữa để pha với hỗn hợp, chúng ta nên chọn các loại sữa đã tách béo. Như vậy khi pha với hỗn hợp thì lượng chất béo sẽ được cân bằng và không gây ngấy khi uống. Phần hạnh nhân sau khi lọc mà vẫn chưa được nhuyễn mịn, chúng ta có thể cho vào máy xay tiếp để lọc cho hết phần dưỡng chất của loại hạt này. Phần bã của hạnh nhân và yến mạch sau khi lọc này cũng có thể là dưỡng chất rất tốt, dùng để tẩy tế bào chết cho da. Phần sữa yến mạch sau khi lọc, ta cho thêm 30g đường phèn vào, vặn lửa nhỏ và đun nóng liu riu từ 10 đến 15 phút là đã có xong thành phẩm. Trong quá trình đun nóng nhớ khuấy đều để sữa không bị lắng cặn, làm cháy, sữa sẽ mất mùi thơm. Nên cho vào sữa vài giọt tinh chất vanilla
để sữa có mùi thơm ngon hơn. Sữa đã nấu xong thì cho vào lọ thủy tinh để nguội và cất vào tủ lạnh, dùng trong vòng 3 ngày. Đối với những người quá bận rộn thì 1 ly sữa yến mạch hạnh nhân cùng với quả chuối và vài lát bánh mì thì đã mang đến một nguồn dinh dưỡng đầy đủ cho một ngày mới. Ngoài sữa yến mạch hạnh nhân thì yến mạch còn được dùng để chế biến món sữa gạo ngũ cốc cực kỳ thơm ngon và đầy dinh dưỡng. Để làm món sữa gạo ngũ cốc này, ta có 100g gạo ngũ cốc cùng với 30g gạo nếp trộn chung, sau đó vo rửa thiệt sạch và để ráo nước. Tiếp theo ta sẽ bật bếp, bắt chảo lên và khi chảo nóng thì cho gạo ngũ cốc vào rang. Trong quá trình rang nhớ đảo đều gạo và vặn nhỏ lửa để tránh trường hợp bị cháy khét. Ngũ cốc ở đây mình có một ít đậu Hà Lan, gạo nâu, gạo nếp than và yến mạch còn nguyên hạt. Gạo rang đến khi chuyển sang màu nâu vàng, trên thân hạt gạo có vết nứt nhỏ và có mùi thơm thì ta tắt bếp và cho gạo vào một nồi khác. Tiếp theo ta cho vào nồi 1,5 lít sữa đã tách béo, khuấy đều và đậy vung ủ sữa trong vòng 30 phút. Quá trình ủ này giúp kích hoạt các khoáng chất và vitamin có trong hạt gạo, vì thế món sữa sẽ đậm đà và ngon hơn. Sữa sau khi ủ xong thì ta vặn nhỏ lửa và nấu sữa liu riu cho đến khi chín. Khi sữa bắt đầu sôi, ta sẽ cho vào nồi 30g đường phèn và tiếp tục đun liu riu cho đến khi sữa chín. Khi sữa chín, ta sẽ tắt bếp và đậy vung, tiếp tục ủ 30 phút để quá trình kích hoạt dinh dưỡng được hoàn thiện. Phần gạo ngũ cốc sau khi đã lọc khỏi sữa ta không nên bỏ đi mà hãy tận dụng để nấu cho cả nhà một bữa sáng ngon miệng với món cháo ngũ cốc dinh dưỡng như thế này. Sữa gạo ngũ cốc khi thành phẩm sẽ có màu tím nhạt, đó là sự tham gia của gạo nếp than. Món sữa gạo này uống lạnh hay uống nóng đều ngon và rất tốt cho các học sinh sinh viên trong quá trình thi cử. Hy vọng 2 món sữa từ gốc nhà mẹ Chip sẽ giúp bạn giải quyết được vấn đề dinh dưỡng trong những ngày bận rộn này. Xin chào và hẹn gặp lại vào Chủ nhật mỗi tuần trên kênh Góc Nhà Mẹ Chip.